Chào mừng các bạn đã đến với kênh Hồ hay offcial của mình. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách cấp khối lập phương ma thuật sẽ trông như thế này. Và nếu như các bạn thấy hay, cho mình một like và nhớ nhấn đăng ký tiếp tục mình ra video mới nhất nhé. Và bắt đầu làm thôi. Đầu tiên các bạn chuẩn bị cho mình 2 tấm giấy màu A4, cái thước, chiếc bút và cái kéo, chai hồ nước, và bắt đầu làm. Sau khi đã cắt xong sẽ được một hình tam giác, và mình sẽ lấy tấm giấy này cắt cũng tam giác hình như thế này.
sau khi đã làm xong sẽ được như thế này. Tạm biệt các bạn.